Cô Nhật, hay là cô cho tôi vào làm việc đi. Cô nói giúp anh Mùi đi, trước kia cô vào ấy, cô có biết làm việc đâu, tạm tôi dạy cô đây. Thì anh cho em đi làm thử xem nào đấy, công trình của anh đây trước mặt đây này. Kiểu gì em chả làm được. Tôi không dám thử đâu. Tôi cho cô làm công nhân. Công nhân cũng được, nghĩa là em có việc là được. Cô đổ cẩn thận nhá. Cô mà làm rơi cái xe đấy tí nữa hỏng xe tôi thì cô phải đền đấy. Em nghỉ tí đã mệt lắm rồi, em vãi mồ hôi rồi này. Mới làm có một tí mà nó mệt rồi. Một chuối này đẹp thật, còn nhiều nại nữa. Thế nữa thì nhau chín chắc hai mẹ con này không ăn được hết đâu. Nó chín thì chắc phải cho buồng cháu Mùi thôi. Vì cháu Mùi là không là người tốt quá, bị gì nó có hộ mình làm. Đây trúng thêm một cây nữa cơ, con chỉ sợ cái bụi. Gốc kia là ra hoa rồi. Một buồng, hai buồng, ba buồng, bốn buồng, năm buồng, sáu buồng, bảy, tám buồng. Cái này thì nhà chín rồi. Mình gọi cháu Mùi lên, bảo con gái nhắn tin cháu Mùi lên cùng nhau ăn cho vui. Rồi rào được xong rồi, không có con gì vào ăn, món cái đấy là lên ầm ầm, hôm nào không lên nhiều, hôm bên kia không lên nhiều. Bây giờ chuối lên nhiều thế nên mình lại nhớ thấy đàn vịt, mình không bán lại nó lại qua lứa đẻ rồi, nuôi lâu cũng thấy không đẻ thì mình nuôi cũng thấy phí công. Nếu giá như là nó đẻ trứng ấy thì mình chắc không bán được. Nuôi để nó đẻ trứng mình nhặt đi bán, với lại luộc cho con gái ăn. Nhưng mà qua lứa nó không đẻ, mình phải bán được. Nhưng mà cái món chuối lên nhiều thế này thì bây giờ thì ngô cũng không có cái gì ăn, có mấy con gà. Chuối cũng không có cái gì ăn, chắc mày là bảo con gái đi tìm mua con bé về nuôi hay làm thế nào được. Còn thì mình nuôi quen thì mình thấy nhớ lắm. Cứ vào đến vườn chuối này là mình thấy nhớ đàn vịt.
nhiều buồng thế này không ăn được hết đâu, còn nhiều nại nữa chứ, phải lấy đi bán một phần. Ui, buồng bên kia đã chín rồi. Anh ơi, buồng kia sao chín nhanh thế nhỉ? Chín rồi nhưng mà chưa thấy vàng mấy, chắc để 1-2 hôm nó càng vàng hơn đấy, thì ăn ngọt hơn thì hãy ngã đi về lấy về ủ. 2 hôm chắc là vàng đến 1/2 rồi. Bây giờ đủ con gái ăn rồi, mình phải bắt con gái ăn nhiều vào, thì con gái ăn ít quá. Bốp này là chuẩn bị ra hoa rồi, chuẩn bị ra chuối rồi. Bác đang làm gì đây? Nuôi mấy con gà. Đấy chính là nuôi con gà. Mấy con gà đen này nhìn thích rồi nhỉ bác nhỉ? Nó ăn mặt ngon giỏi lắm cháu. Chị đang làm sổ sách đây. Hôm nay thời tiết nóng quá nhỉ chị? Thì trời không nắng nhưng mà nóng thật đấy. Chị làm sổ sách sắp xong chưa chị? Cái này đang tổng hợp lại cái ấy à, cái vật liệu đấy à? Sắt xi cát. Bây giờ bán cái đàn vịt kia đi cảm giác có vẻ trống vắng nhỉ chị nhỉ? Mà bán đi chị thấy có tiếc không? Chị có buồn không? Mẹ chị á? Mẹ chị buồn hơn à? Em nghĩ bác buồn cũng phải thôi, tại vì hai mẹ con chị cũng suốt ngày chăm cái đàn vịt đấy cũng thời gian khá là dài. Bây giờ tự nhiên bán đi thấy tiếc rồi cũng phải thôi, nhưng mà không bán đi để đấy thì cũng không được cái gì. Ngô các thứ mình cứ nuôi thì nó cũng chả lớn được, trứng thì nó không đẻ nữa, thì cứ nuôi thế thì tính ra là lỗ thôi. Nếu mà có nuôi thì bây giờ mình mua cái lứa mới về nuôi hợp lý hơn đấy. Mà sau này chị có dự tính là mua đàn khác về nuôi không? Trời ơi, Dạ. bác bảo nuôi đàn vịt này già qua lứa bác bán nhưng mà bác vẫn không thấy nhớ, buồn lắm. Và Chắc cháu thấy chị Nhật cũng vừa bảo là bán cái đàn vịt đấy thấy bác buồn lắm rồi đấy. chắc mấy hôm chắc phải bảo con gái lại đi mua thêm tầm khoảng 10 con về để nuôi, để khi nào lớn để mổ cho con gái ăn. Có mỗi 2 mẹ con thì nuôi nhiều thì nhà bác thì 2 mẹ con thì việc nhiều quá, còn ruộng nữa, Và còn muốn đi kiếm ít tiền để mua muối mua mình chính ăn nữa thì nhiều việc quá. cháu thấy đúng đấy bác ạ. Bây giờ nếu mà nuôi nhiều quá mình cũng không làm gì được. Vâng. Cứ suốt ngày toàn phải đi lấy cái nọ cái kia về chăn vịt, lấy chuối các thứ. Ở gần thì cũng không có. Vâng. Bây giờ Nhưng phải đi mà, lấy xa cũng mất nhiều công nữa. mà mình đã nuôi quen là bán đi là thấy buồn. Và Nhưng mà chắc mấy hôm chắc bảo con gái lại đi mua thêm mấy con tầm khoảng 10 con thôi, nuôi để ăn thịt. mà đợt này là nuôi cái loại vịt to quá. Vâng, chắc đợt này mua lại vịt to thôi. Bác ngồi đi. Vâng. Thế bác đi nói cháu Vân này bị xếp ký đuổi việc gái cháu. Vâng bác ạ. Cô Vân làm việc ở chỗ anh Ký cũng không ăn thua nên là anh Ký sa thải cô Vân rồi. Hôm trước cháu vô tình gặp anh Ký thì thấy anh Ký nói với cháu như thế thì cháu biết, xong là hôm sau chắc là hôm sau đấy là anh Ký cũng sa thải cô Vân luôn. Nhưng mà thì cô Vân mới đi lên còn trách móc bọn cháu nữa, trách cháu với chị Nhật bảo là tại bọn cháu nên cô Vân mới bị sa thải như thế. Nhưng mà thật ra đâu có phải đâu, cháu có được nói cái gì quá đâu, chẳng qua là
bọn cháu chỉ trước kia cháu có làm ăn với anh Ký thì cũng có một chút quen biết nên là cháu nhắc nhở anh Ký là phải đề phòng với cô Vân, thế thôi, cháu chỉ nói đúng sự thật thôi mà. Bác nghĩ là bác thấy cháu Vân nói đi làm để nói chuyện là suốt ngày lên đây mà tránh ngó hai mẹ con bác thế này thì đi làm việc cháu cũng không ổn đâu. Vâng. Thì là đối xử với các nhân viên thì làm ăn mình cũng phải nói đàng cho đàng hoàng một tí, nó nói kiểu nói to quá thì các nhân viên chắc cũng không thích mấy. Vâng. Cô Vân bây giờ có việc làm đâu bác, cứ suốt ngày ở nhà kìa. Qua cô Vân lên đấy thì cứ bám theo bọn cháu, thế bọn cháu phải tìm cách tránh mặt cô Vân đi, nếu không thì cứ nói chuyện với cô Vân thì lại bực mình lên lắm. Nhất là cô Vân ấy cứ toàn lôi chị Nhật vào những cái chuyện không đâu, nên là cháu không muốn gặp cô Vân nữa. Cháu nói đúng đấy, những người làm việc cùng nhau mình đã không thích rồi, mình cũng phải nên tránh xa nhau một tí. Vâng, đúng rồi bác. Nên là cháu mới tìm cơ hội để tách dần chị Nhật với cô Vân ra đấy. Đấy, cháu tách được cháu Vân ra thì bác thấy mẹ con gái của bác thì bác thấy yên tâm rồi. Vâng, dạo này đi làm cháu thấy chị Nhật cũng vui vẻ hơn nhiều bác ạ. Với lại bác ở nhà đấy cho con gái đi làm bác vẫn thấy yên tâm hơn. Đúng rồi. Bây giờ không có cô Vân, không ai bắt nạt chị Nhật nữa, đi làm tâm lý nó cũng thoải mái hơn, công việc cũng suôn sẻ hơn nhiều. Không như trước thì đi làm suốt ngày toàn nghĩ đến cô Vân, cháu cũng không muốn để cho chị Nhật đi làm một mình, để sợ cô Vân tìm cách bắt nạt chị Nhật nữa, xong rồi nó công việc cũng không được suôn sẻ mấy. Bây giờ thì khác rồi bác. Cháu nói thế là bác nghĩ thấy đúng tính bác ấy. Bác cũng muốn cháu phải bảo lấy con gái bác một tí. Vâng. Thôi bác ạ, cái chuyện đấy bây giờ bác không cần phải lo nữa nhé. Vâng. Không có gì nữa rồi. Nếu cháu nói thế thì bác cũng không phải lo, với lại bác cũng cảm ơn cháu đấy. Đấy, bác cũng thấy bây giờ chị Nhật đi làm về cũng thấy vui vẻ hơn rồi đúng không? Vâng. Trước kia thì đi làm về toàn thấy mặt ủ rũ, Bây giờ suy nghĩ nhiều. bác nhìn thấy con gái đi làm về thấy mặt thấy tươi tươi cười. À con ạ, cháu ạ. Dạ. Mấy buồng chuối mẹ con bác trồng bây giờ ra nhiều lắm, ra quả nhiều lắm. Thế à? Ở dưới vườn kia được mấy buồng chuối đấy bác? 7 buồng hay là 8 buồng ấy. 8 buồng cơ? Còn một buồng chín rồi. Chín rồi cơ? Hôm nào một hôm hai hôm càng chín nhiều hơn nữa thì bác chặt về ủ xong là cháu lên nhà bác chơi là bác lấy cho cháu ăn nhé. Dạ vâng. Cháu thích ăn chuối tiêu đấy lắm ạ. Chuối này ăn ngon lắm. Mong chờ mãi mấy buồng chuối này có mới bắt một đầu buồng chín. chín rồi nhưng mà chưa chín mấy, khi nào chín nhiều xong là bác chặt về ủ. Vâng. Mấy cái buồng dưới kia bác trống hết chưa? Trống hết rồi, còn một buồng vừa ra hoa bác chưa trống được, khi nào nó ra buồng ra chuối bác mới. Lúc trước cháu xuống thấy mấy cái buồng đấy chuối to lắm, nếu mà không trống thì nó gãy luôn đấy. Bác vừa đi trống được một buồng về nhiều nại lắm cháu ạ. Vâng. Quả đẹp nữa. Này, cái này nếu mà nào chín nhiều quá mình ăn không hết thì lấy bán một phần bác ạ. Cái này Với hai mẹ con bác chắc nếu chín bác không ăn được hết đâu. vâng. Nếu chín thì bác gọi cháu lên thì bác phải cho cháu mấy nại cho cháu về cháu ăn ấy. Dạ vâng. Thì cháu cảm ơn bác trước nhé. Lấy đi bán một phần thôi, hai mẹ con bác không ăn được hết đâu. Vâng. Con gái còn ăn ít nữa. Cháu thấy chị Nhật bảo là cũng thích ăn chuối tiêu lắm mà. Thích ăn nhưng mà không ăn được nhiều, nó ăn ít thôi. Mấy nữa để riêng cho chị Nhật một buồng để cho chị ấy ăn, tha hồ ăn. Không ăn được hết đâu, con gái này ăn ít lắm. Chị ấy, sổ sách các thứ chị làm xong rồi đúng không? Xong rồi. Thế thì xong chị với em đi ra chỗ công trình ở trước cửa nhà em đấy, đi xem mọi người làm đến đâu rồi. Nếu có việc thì con theo cháu mời đi làm đi. Còn có việc nhà thì tí mẹ làm, mẹ nấu cơm chờ các con đi. Mình ra đấy xem có gì không được thì còn bảo người ta chỉnh sửa lại. Thôi, bác ơi, cháu với chị Nhật xin phép đi làm đấy bác. Vâng. Con đi nhớ lại về sớm nha con nhé. Dạ vâng ạ. Lúc
con gái đi đi làm sáng mình không phải lên đón, mình nghĩ cái vui thật, con gái mình không phải đi bộ. Bây giờ bắt đầu đổ cái nhị cống này, đổ cái này trước. Bây giờ em lấy máy đi rồi làm mất thời gian. Này bây giờ nếu mà có máy máy trộn ấy thì mình làm nhanh hơn. Máy em lại lấy đi ra làm công việc kia rồi. Rồi anh em trộn tay rồi làm cái này thôi. Rằng hơi mất thời gian nhưng mà nó chắc chắn. Cái chỗ này nó này. Giờ đổ xong miệng cống bên này xong mình lại làm miệng cống bên kia nữa. Cái này mà mùa lũ về nước cũng hơi nhiều đấy. Còn là mấy hôm nay cũng may là mưa, nó có trời mưa khi không làm được. Cái suối này nước cũng về nhiều, đổ bê tông nó chưa kịp khô trôi hết rồi. Chỗ bên trên này thì chờ mấy hôm nữa máy làm ở trong kia xong rồi em lấy ra đây phải đổ đất nó san bằng cái này cho người ta. Cái này cũng khá nhiều đấy. Ở dưới còn có mấy cái ống nước của họ nữa, nhưng mà thôi, cứ kể đi miễn sao không mất nước rồi. Đi lên trên. Chết. Mình đi về nhà xem thế nào. Quá đi mất, trời thì nóng, ướt hết mồ hôi. Trời thì nóng nó mệt quá đi mất. Anh ngồi đây sướng thế. Cô Vân cô ở đây làm gì đó? Thì đến đây gặp anh. Gặp tôi để làm gì? Ai bảo anh đi mấy anh ký để em mất việc, bây giờ em nhàn rỗi lắm rồi đây này. Nhàn rỗi thì cô đi về nhà đi, cô đừng mà đến đây làm phiền tôi nữa. Đi về đi. Mệt quá. Em ra đây tìm anh chứ còn làm gì nữa. Nhưng mà cô tìm tôi có việc gì? Tôi với cô còn cái gì nữa đâu mà cứ suốt ngày đi tìm tôi nhỉ? Anh cho em đi làm lại đi. Cô bị làm sao đấy? Em bây giờ có việc làm đâu. Anh không thấy em nhàn rỗi như thế à? Rõ ràng hôm trước cô bảo là không muốn đi làm lại ở chỗ tôi mà. Tự nhiên hôm nay sao lại đến xin tôi đi làm lại như nào? Thì bây giờ có việc nữa đâu, tại anh ấy. Thôi. Bây giờ không nói chuyện đi làm lại nữa. Cô đi xin việc khác mà làm đi. Tôi thấy công việc này không phù hợp với cô đâu. Suốt ngày đàn ông thì mà còn biết mách lẻo cơ. Dám nói xấu tôi trước mặt anh Chí cơ. Tôi nói xấu cái gì? Tôi chỉ nói đúng sự thật thôi chứ. Mà cô ấy sao mặt dày thế nhỉ? Đã sa thải rồi, xong rồi còn
quay ra nói tôi thế nọ thế kia, bây giờ lại về đây xin tôi đi làm. Em có Thế mà dám, cô cũng làm được. em có dám nói thì anh đâu. Cô tưởng công trình của tôi là cái chợ à? Cô muốn đến thì đến, muốn đi thì đi à? Không có chuyện đấy đâu. Thì có phải tự nhiên em nghỉ việc đâu, cũng là anh đuổi em nên em mới nghỉ việc chứ. Ai bảo anh cứ bắt em viết đơn nghỉ việc. Thế là anh trả lại em chỗ làm việc lần trước đi. Cô bị nằm mơ giữa ban ngày à? Thì anh cứ cho em một công việc ở chỗ anh là được. Mãi tôi mới cho cô nghỉ được, bây giờ tự nhiên cô bảo tôi cho cô đi làm. Không có chuyện đấy đâu. Nhà em xin. Bỏ cái tay ra. Thì anh cho em một công việc đấy là được. Còn Không. Mà tôi nhắc nhở cô ấy, lần sau nói chuyện nói đừng có mà động chân động tay. Tôi không thích đâu. em có dám động chân động tay gì đâu. Nhưng mà anh cho em một công việc đi, bây giờ em có việc gì làm đâu. Không có chuyện đấy đâu. Tôi nói cho cô biết đấy. Cô đừng có mơ đi làm tại công trình tôi nữa. Thế đợt trước ấy, đi làm cho anh ký tôi thấy cô khoe khoang lắm rồi mà. Cô không nghĩ đến có ngày hôm nay à? Em khoe gì thì anh Ký mua cho em những cái thứ như kiểu túi xách áo với lại dép thì em nói thật thôi, em có khoe đâu. Đợt trước thấy đi theo anh ký thấy oai lắm cơ mà, bảo là suốt ngày được đi ô tô theo sếp đi làm các kiểu mà. Thì cũng Còn được đi chê, thật chê đấy. công việc của chị Nhật các thứ cơ mà, bây giờ tự nhiên sao lại về đây xin đi làm lại? Thì cũng được đi ô tô với sếp thật mà. Đấy bây giờ đi mà đi ô tô với sếp đi. Ở Thì đây bây giờ em có làm đây nữa đâu, cũng tại anh ấy toàn nói xấu người ta trước mặt sếp thì chả bị đuổi. thế bây giờ cô đến để xin việc lại chỗ tôi hay là cô đến để chửi tôi, đến trách tôi đấy? Thì em đến để xin việc, em đâu dám trách gì đâu. Mồm anh nói thì anh cứ nói mà không phải mồm em đâu. Bây giờ cô xin việc kiểu đấy thì không bao giờ tôi nhận cô ở đây làm đâu, cô đừng có mơ. Thế anh muốn em xin việc như thế nào? Cô xin thế nào xin tôi chả nhận đâu. Cô thích làm cái gì làm. Thì em cũng đi làm công sức của em, bỏ công sức của em ra để anh trả tiền, chứ không phải anh cho tiền em không đâu mà. Nhưng mà tôi không thích làm việc với cô được chưa? Anh càng tình càng nghĩa thế. Tôi với cô thì phải đối xử như thế mới xứng đáng. Con người như Em cô, đã cống hiến bao nhiêu năm cho anh chẳng nhé. Em này không được đền đáp một tí ạ. cô cống hiến cái gì? Làm bao nhiêu thì gây ra phiền phức bấy nhiêu, cống hiến được cái gì? Bao nhiêu sức lao động của em đây, cống hiến cho anh đây. Cô làm cái gì? Ra ngoài công trình ngồi bấm điện thoại, xong rồi nói xấu người nọ người kia, cái này chỉ có thế thôi mà. Cô làm được cái gì đâu. Em có nói xấu ai cái gì đâu. Em vẫn làm việc suôn sẻ đây. Bao nhiêu việc anh giao cho em vẫn hoàn thành đây. Tôi đã sa thải cô rồi, không có chuyện tôi nhận lại cô đâu. Tôi cho cô danh sách đen rồi đấy. Thì kiểu gì bên anh cũng đang thiếu người mà. Để Thiếu bảo nhưng mà em- tôi không thiếu những người như cô. để em Tôi bảo thiếu em những làm người việc. có ý thức làm việc chứ không phải là những người mà vào để phá hoại công trình như cô. Cô ấy, cô chưa thấy mình sai ở đâu ạ? Mà còn mở mồm ra bắt đầu đổ lỗi cho người nọ người kia. Thôi, Em làm sai ở đâu, lúc nào anh sai, lúc nào em sai thì anh cũng phạt rồi. Thế còn nhớ để làm cái gì ra hết cả đầu. thế bây giờ tôi nhận cô vào công trình để suốt ngày tôi phải đi kè đi theo sát cô xong rồi đi phạt cô à? Tôi không rảnh thế đâu. Thời gian đấy tôi còn đi làm những việc khác nữa, còn bao nhiêu công trình. Bây giờ cứ suốt ngày đi quản cô thì cũng mà thêm bực của người. Mà cô ấy, cô đến xin việc cô đã hỏi ý kiến chị Nhật chưa? Xem Thì chị phải hỏi ý kiến cô Nhật, hỏi ý kiến cô Nhật để làm gì? Cô Nhật là sếp là anh là sếp. bây giờ tuy rằng tôi là sếp nhưng mà nếu mà muốn nhận cô làm ấy, ít nhất chị Nhật cũng phải đồng ý thì tôi mới nhận, còn không thì không bao giờ đâu. Anh giỏi quá nhỉ, đưa cô Nhật lên đầu. Đấy nếu không cô không muốn xin chị Nhật thì thôi cô đi về đi, tôi không muốn nói chuyện với cô đâu, tôi không có thời gian đâu. Cô đi về đi. Cô nghe thấy gì ạ? Cô Nhật, hay là cô cho tôi vào làm việc đi.
Cô nói giúp anh Mùi đi, trước kia cô vào ấy, cô có biết làm việc đâu, bảo tôi dạy cô đây. Đấy, cô cứ nói chuyện với chị Nhật đi. Nếu mà chị Nhật đồng ý thì may khi tôi còn chấp nhận. Còn nếu không thì không bao giờ có chuyện cô quay lại đây làm đâu. Kiểu gì bây giờ bên cô cũng thiếu người mà, cho tôi vào đấy làm. Bây giờ cô sai bảo tôi cũng được, bây giờ tôi có dám bắt nạt cô nữa đâu. Đây, cô Nhật bảo hỏi anh đây. Thôi. Ở đây chả ai muốn cô vào đây làm. Cô không cần hỏi đâu. Tôi không đồng ý. Sao đây? Anh bảo hỏi cô Nhật thì bây giờ em hỏi cô Nhật, nhưng cô Nhật lại bảo hỏi anh. Anh người làm sao ấy? Và tóm lại là chả ai muốn cô ở đây làm cả. Thêm người thì lại bớt việc thôi, có cái gì đâu mà không làm được. Chị Nhật đây. Chị Nhật. Bây giờ không nhận cô Vân này vào làm nữa rồi. Đấy, chị Nhật bảo là không nhận gì. Bây giờ tôi theo ý kiến của chị Nhật thôi. Bây giờ tại trước kia thì cô suốt ngày bắt nạt chị Nhật, nên là cô bị nghỉ cũng vì lý do đấy một phần đấy. Không cho cô đi làm nữa. Thì bây giờ em có dám bắt nạt cô Nhật nữa đâu. Tôi chả tin lời cô nói đâu. Trước kia cô nói tôi bao nhiêu lần như vậy rồi. Lúc nào cũng bảo là không bắt nạt chị Nhật, nhưng mà đấy, về sau về cũng vẫn như thế thôi, chả có gì khác cả. Bây giờ em hứa mà em có dám bắt nạt cô Nhật nữa đâu. Cái lời hứa của cô tôi chả dám nhận, chả dám nghe đâu. Đi mà cho em vào làm đi. Không. Sao anh khó tính thế? Không. Cô đi mà hứa với khúc cây kìa, tôi chả dám nghe lời hứa của cô đâu. Đàn ông anh phải dễ tính một tí chứ. Tôi chịu. Tôi không dám nhận cô công trình nữa đâu. Sợ công trình của tôi nhỏ bé quá, không chứa nổi cô. Thôi, cô đi về đi. Nhá, cô Nhật nói với anh ngủ đi. Bây giờ tôi có dám bắt nạt cô nữa đâu. Thì Nhật, chị đừng để cho cô Vân đấy nói mấy câu chị lại thương cô ấy, lại nhận cô ấy nhé. Tốt nhất là không nhận cái loại người như cô Vân vào đây là tốt nhất. Cô Vân vào chả làm được gì, chứa thêm rắc rối đâu. Tôi với chị Nhật đang làm việc yên ổn, cô đừng có đến làm phiền nữa được không? Tôi xin cô đấy. Thì bây giờ em nghe nói là ở bên anh ấy đội công nhân kia nghỉ mấy người rồi, thì cho em vào đấy làm cũng được. Không có dám làm thư ký, làm nên dám khăn nữa đâu. Cô ấy làm được cái việc gì? Trước làm có mỗi tí giấy tờ còn chả làm được nữa, là bây giờ đòi đi làm việc khác. Tôi xin cô đấy, cô đừng có làm tôi khổ nữa. Cô ra nắng làm lúc tí ngất ra đấy, tôi lại phải mất tiền thuê xe cho cô đi bệnh viện nữa thì thôi, tôi không làm đâu, không chơi đâu. Đấy, anh cho em đi làm bên công nhân cũng được. Em có cần làm thư ký là làm giám sát gì nữa đâu. Đây này, em khỏe như gì đây này. Làm sao em không làm được. Nhá anh Mùi. Không, tôi không dám nhận cô làm đâu. Đấy, cô trước kia làm có mỗi tí mà cứ lúc nào cũng bảo sức khỏe yếu này nọ. Làm tí sổ sách thôi mà sắp ngất đi được. Bây giờ mà bảo đi ra làm ở ngoài nắng kia chắc được 30 phút, tôi còn phải gọi xe cấp cứu cho cô nữa thì còn tốn nhiều tiền hơn. Anh nghĩ sao ấy, em dễ ngất như thế à? Em còn vấp được cả xì mà. Anh Mùi, anh cho em đi làm đi mà. Cô làm cái gì đấy? Tôi đã bảo là bỏ ra cơ mà. Tránh xa tôi ra. Thì anh cho em đi làm thử xem nào đấy, công trình của anh ngay trước mặt đây này. Kiểu gì em chả làm được. Tôi không dám thử đâu. Thử sợ tí cô lại ăn vạ tôi thì tôi biết làm nào được. Và gì? Tôi đã bảo cô là tránh xa tôi ra cơ mà. Sao cô cứ sắp vào tôi ấy Thì nhỉ? em làm việc là em làm thật chứ. Đùa anh làm gì? Cái cô Vân này. Thôi anh Mùi, anh cho em đi làm đi. Cô Nhật bảo với anh Mùi đi. Tôi làm được mà. Tôi xúc cát, xúc xì giỏi như gì ấy. Này. Dạ. Chị bảo là cho cô Vân đi làm thử á. Cho cô Vân đi xúc cát đi thử á. Được rồi. Nếu mà chị Nhật nói thế thì tôi sẽ cho cô đi làm thử. Nhưng mà nếu mà không làm được thì đứng mà kêu nhá. Em đâu có dám kêu.
lần này không phải là cho cô đi làm sổ sách, làm thư ký, làm giám sát gì đâu nhé. Tôi cho cô làm công nhân. Công nhân cũng được, miễn là em có việc là được. Cho cô nếm trải cảm giác xem. Nếu mà cô đã muốn đi làm như thế thì Đi anh với em đi cho xem cô đi. làm. Cô bỏ tay rồi. Kia mọi người làm việc rồi kia. Đi ra cho cô Vân thử việc luôn. Nhớ nhá, nếu mà không làm được đứng mà trách tôi. Em làm được mà. Cô Vân đi đây. Này này, cô làm đi. Đi vào công tác vào. Xác định đi làm thì phải đi ngủ là đem đi. Anh ơi, bây giờ em cho cô Vân vào đây làm cùng mọi người. Nếu mà cô ấy làm không được thì mọi người phải bắt cô ấy làm nhé. Cô Vân làm nhanh cái tay lên cô Vân. Đấy, anh không thấy em sốt ruột như thế à? Thế em làm cho em làm. Nhà đây. Bây giờ nếu mà chị bảo là đồng ý cho cô ấy làm việc thử ở đây thì cứ cho cô ấy làm xem thế nào. Nhưng mà bây giờ đấy là cấp dưới của chị. Cô ấy không được phép bắt nạt chị nữa đâu. Trước thì cũng đi qua Xem nếu mà cô ấy không làm được thì gọi em nhé. Em phạt cho cô ấy nếm trải xem. thế bây giờ là sao mà lại cắt đuối. Đi làm xuất sắc thôi. Tao đi làm thì mặc quần áo khác đi nha, mặc quần áo trở lại nhá. Cho xe cô này đầy chút này ạ. Các bạn cho cô ấy làm các bạn trăm người. Lái được không? Lái nhiều nhá. Cứ cho như bình thường. Tự nhiên là về đây cho đi làm lại này. Đi tù bơ, đi đây. Bây giờ còn lâu nghe Ta sẽ tù mấy. Đấy. có làm cái khác. Đó. Ấy ấy. Con đi gặp anh nhá. Chúng ta là cái phạt cô đấy. Cô đổ cẩn thận nhá. Cô mà làm rơi cái xe xuống đấy tí nữa hỏng xe thôi thì cô phải đền đấy. Tôi nói trước ấy. Lái cho cẩn thận vào. Em lái hết sức ở đây. Bây giờ cứ đi làm việc như mọi người thôi. Mà không được tị nạnh với mọi người đâu nhá. Mọi người làm nào mình phải làm như thế đấy nhá. Lần sau nếu mà cô Vân có cần cô Vân đi làm cái gì thì cứ bảo cô Vân đi làm nhé. Cô Vân ở nhà đây. Cô Vân nhá. Nếu mà cô đã xác định đi làm ở đây thì bây giờ cô là cấp dưới của chị Nhật. Cô cứ làm theo chỉ thị của chị Nhật nhá.
chị Nhật nói cũng như tôi đấy. Cô Vân nghe rõ chưa? Biết rồi. Đấy, mọi người làm như nào mình làm như thế. Mình đâu dám cãi Làm ai. việc cho nó chăm chỉ vào nhá. Mình đâu dám cãi không được đâu. Khi nào mọi người nghỉ mới được nghỉ đấy, không phải là lúc nào muốn nghỉ là nghỉ như đợt trước đâu. Bây giờ cô khác rồi. Đấy. Hôm nay đổ cho đầy hai cái chỗ miệng cống này đi. Cẩn thận. Tí nữa rơi cái xe xuống hỏng xe cho tôi thì cô lại bỏ tiền ra đền đấy. Vừa mới làm buổi đầu tiên thôi. Đi nhanh lên, ở trên kia vẫn còn nhiều lắm đấy. Không nhanh thì tí không xong rồi cái miệng cống này đâu. Hết buổi bây giờ. Đấy, chị Nhật à? Cô Vân đấy, đợt trước cho làm sổ sách các thứ thì cứ ngoài bách này nọ, xong rồi bắt nạt người khác. Bây giờ phải cho làm như thế cơ. Chị không cần phải thương cô ấy đâu. Nếu mà bây giờ cô ấy đã xác định đi làm rồi thì cứ cho cô ấy làm như mọi người thôi. Không cần phải kiêng nể gì cô ấy đâu nhé. Cái miệng cô Vân thì em biết thừa rồi, kiểu gì sau này cô ấy sẽ tị nạnh với mọi người, nhưng mà chị cứ cho cô ấy làm bình thường cho em, không phải ngại. Nếu mà có gì không ấy thì cứ bảo em phạt cô ấy. Nên cô Vân ấy, chị cũng phải giám sát kỹ một chút nhé, đừng thả lỏng cô ấy, sợ cô ấy lại làm sai cái nọ cái kia. Mà bây giờ cô ấy chỉ làm công nhân như này thì cũng không có quyền hạn gì, cũng không làm được cái gì đâu mà. Thôi, bây giờ mình đi lên trên kia xem thế nào. Cô Vân, không lấy tiếp đi. Em nghỉ thì đã mệt lắm rồi. Em vái hết mồ hôi rồi này. Mới làm có một tí mà đã mệt rồi. Mọi người làm từ nãy tới giờ còn chưa kêu. Cô làm một chút mà đã kêu mệt rồi. Nó hết mồ hôi anh không thấy trời nóng Thì thế. lấy xi vào trộn tiếp đi. Nhanh lên. Cứ chờ mọi người làm thì tới bao giờ? Cô lấy vào đi. Không, em bên nổi đâu. Lúc nãy cô bảo cô khỏe lắm cơ mà. Thì em không ra đường thì Vào đây làm thì ai cũng phải như ai. Đấy, cô tự nhận cô đủ sức khỏe thì cô phải làm chứ. đây có mấy anh con trai cho mấy anh làm cũng được à? Nhưng mà tiền đấy như nhau thì cô phải làm như nhau chứ. Cô lại đòi làm ít hơn là như nào? Thế cô có làm được không? Thế hôm nay em về thử việc hay là anh tính công cho em luôn không? Để em còn làm nhiệt tình chứ. Cô này, bây giờ làm việc còn phải tùy từng lúc mới nhiệt tình cơ à? Thì anh có tính công cho em không? Để em còn biết làm. Thôi được rồi, tôi sẽ bảo chị Nhật là chấm công cho cô. Nhưng mà cô làm cho cẩn thận vào. Xem mọi người làm như nào mình làm như thế. Không phải là bảo là mình con gái này nọ xong rồi làm không bằng mọi người đâu. Bây giờ cô đi xúc cát vào đi. Nhanh lên. Còn chờ cái gì nữa? Đấy nhá, cô Vân nhá. Bây giờ công việc cứ thế thôi nhá. Làm việc phải nhiệt tình lên. Biết rồi. Rồi chị Nhật đây. Sang xem cái đầu có nước không? Cái thảo hoa gì? Bây giờ lấy đồng tức một tí thì thảo hoa thật đấy. Rồi mình nhá, làm từ từ rồi mình xin về chút cái đá. Rồi đấy anh thành thảo cho sau. Tưởng bắt mặt tôi đặt thế à? Chị ơi, đi ăn đi không?
cho anh em làm cái miệng cống như kiểu bên dưới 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 sẽ kè hai bên làm cái miệng cống về không nước về xói mòn dần là hỏng hết miệng cống. Chỗ này nếu hôm nữa trời mưa về nước khá là nhiều đấy. Em thấy mấy bác hàng xóm ở đây cũng bảo là trời mưa về thường ngập qua cái cống kiểu tràn bao giờ được, là phải lắp cống to này với cả làm cái cống thì nó chắc chắn nước không ăn thua đâu. Chỗ này bây giờ đang lăn nước lên để anh em lấy nước rồi trộn bê tông ấy. Hay nữa làm xong rồi tháo đi. Chị xem cô Vân làm việc có vẻ không? Bây giờ cứ cho cô Vân trải nghiệm thế nào. Giai đoạn này bây giờ mình cứ bảo là cho cô ấy thử việc thôi, còn nếu mà cô ấy cảm thấy cô ấy không làm được thì vẫn cho cô ấy nghỉ cũng được, không vấn đề gì cả. Chẳng qua là lúc nãy em thấy chị bảo là cho cô ấy nghỉ làm cái đồng thôi. Thật sự thì em không muốn cho cô Vân xuất hiện ở công ty cả. Về nhà thì em cũng dặn mọi người rồi, bảo ban cô Vân làm cho chăm chỉ. Mà anh tính sao anh? Thế mà qua được bao lâu? Thế tôi thấy tôi làm công việc là 2 người hả hay lắm à? Công việc trước cái đá này mệt thật đấy. Và hôm trước á, mình bắt công việc làm á, cái cũng đá đời đấy. Mình cứ tưởng không mệt chứ. Mình có cho làm thì mấy cái công việc này đâu. Mình cầm sổ sách đi viết thôi mà. Mai thực tế mình còn bảo công việc làm hay không bây giờ á, mình làm như thế này á, không được sao mà. Em thấy đáng đời rồi. Cô Vân này trước kia thấy khoe khoang lắm mà khi đăng ký được một vài hôm thế bám đăng ký tưởng là ngon, giờ làm việc đăng ký cho sa thải rồi quay về làm công nhân như này em thấy đáng đời chị ạ. Thì không phải để nam cô ấy gì đâu nhá, làm việc ấy thì cứ làm thẳng tay vào, vậy mà không làm được thì chị cứ phạt mạnh lên xem. Nên cô Vân này em sợ chị ấy quấy nói ngon nó ngọt vài lời xong rồi chị lại thương quấy là không được đâu. Chị phải nhớ trước kia quấy đã đối xử như nào với chị, giờ chị phải cho quấy nén trải. Tuy rằng mình cho quấy làm như thế mà mình cũng không phải là người bắt nạt hay là hành hạ gì quấy đâu, mình cứ cho quấy làm như bình thường. Đấy, mọi người làm nào thì chị cứ cho quấy làm như thế. Tại vì tiền mình trả cho mọi người là như nhau mà, nên là cũng phải làm bằng nhau. Còn nếu mà như cô Vân em sợ cô Vân lười hay nghỉ thì mọi người lại tị nạnh nhau các thứ, lúc lại nói nhau, nên là chỉ cứ giám sát cô Vân kỹ thôi nhé. Cũng không phải là bắt nạt đâu, nhưng mà cứ phải cho cô ấy làm đầy đủ như mọi người, ai mọi người làm như nào bắt cô ấy làm như thế, không cần phải để quê đấy. Còn nếu mà gặp khó khăn gì thì chị cứ bảo với em, cô ấy mà vi phạm thì em sẽ phạt, hoặc là quá đáng quá thì em sẽ cho sa thải về. Cái cô Vân ấy thật sự thì em chả muốn nhận vào đây chút nào cả, tại vì mình không nhận thì cứ hôm nào cô ấy cũng đến tìm mình để gây sự, rồi là nó nói này nói nọ, bảo là tại mình mà làm cô ấy mất việc các thứ, em không thích lắm. Nên là em cũng suy nghĩ đủ thứ rồi em mới cho cô ấy làm công nhân như thế thôi, với cả cũng được sự đồng ý của chị nữa, nên là em cho cô ấy làm thử xem thế nào, nếu mà không được thì mình lại cho cô ấy nghỉ. Hôm nãy em cũng nghe mấy anh em ở đấy nói bảo là trước kia cô Vân oai oách lắm, tuy nhiên bây giờ phải đi làm cùng mọi người thế mọi người cũng thấy ngạc nhiên chứ. Bây giờ thì cho đi làm cùng mọi người để cho tự cảm giác xem. Ngày xưa cô ấy làm nhàn quá, sướng quá hay sao, cứ ngồi soi mói mọi người, bây giờ cho đi làm đấy xem còn soi mói được nữa không. Mà thôi chị mình
Hôm ở đấy sợ cô Vân ký lại ngồi chơi, đi ra đấy giám sát cô Vân.